Các bạn chào thầy đi ạ. 대한사랑의 학술이사 최원호입니다. 오늘 저는 여러분과 함께 대한민국과 베트남의 역사적 관계라는 주제로 이야기를 나누고자 합니다. Xin chào các bạn, tôi tên là Choi Won Ho, giám đốc học thuật của Hiệp hội Thái An Sa Rang. Hôm nay tôi muốn cùng các bạn trao đổi về chủ đề mối quan hệ lịch sử giữa Hàn Quốc và Việt Nam. 한국과 베트남은 1992년 12월 22일에 공식 수교를 해서 올해가 수교 34주년이 되는 해입니다. 지난 2022년에 수교 30주년을 맞아 포괄적 전략 동반자 관계로 격상되었습니다. 수교 이후에 교육 규모가 170배 이상 증가하며 두 나라는 핵심 경제 협력 파트너가 되었습니다. Hàn Quốc và Việt Nam đã chính thức thiết lập mối quan hệ ngoại giao vào ngày 22 tháng 12 năm 1992 và năm nay là kỷ niệm 34 năm thiết lập quan hệ. Vào năm 2022 nhân dịp kỷ niệm 30 năm, quan hệ hai nước đã được nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện. Kể từ khi thiết lập mối quan hệ, quy mô thương mại đã tăng hơn 170 lần và hai nước đã trở thành đối tác hợp tác kinh tế cốt lõi. 또한 2025년 말의 기준으로 대한민국에 거주하는 베트남인은 약 30만 명으로 추산됩니다. 그리고 베트남 거주 한국인은 약 20만 명으로 세계에서 한국인이 가장 다섯 번째 많이 거주하는 국가입니다. Ngoài ra, tính đến cuối năm 2025, số người Việt Nam sinh sống tại Hàn Quốc ước tính là khoảng 300.000 người. Số người Hàn Quốc sinh sống tại Việt Nam là khoảng 200.000 người, khiến Việt Nam trở thành quốc gia có số người Hàn Quốc sinh sống đông thứ 5 trên thế giới. 이처럼 한국과 베트남은 밀접한 관계로 발전하고 있습니다. 그런데 과연 두 나라는 공식 수교 이후에 경제적, 문화적 측면에서만 가까워진 나라일까? 오늘 두 나라의 오랜 역사적 관계를 살펴볼까 합니다. Như vậy, Hàn Quốc và Việt Nam đang phát triển mối quan hệ ngày càng gắn bó. Nhưng liệu hai quốc gia này chỉ trở nên gần gũi về mặt kinh tế, văn hóa kể từ sau khi thiết lập mối quan hệ ngoại giao hay không? Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về mối quan hệ lịch sử lâu đời giữa hai nước nhé. 대한민국은 2025년 작년 6월에 새로운 대통령이 선출되어 이재명 정부가 들어섰습니다. 새로운 정부가 들어선 이후에 2025년 8월에 첫 국빈 방문으로 베트남의 또럼 서기장을 초청했습니다. 그만큼 새로운 정부에서도 베트남은 중요한 국가로 생각하고 있다는 것을 알 수 있습니다. Hàn Quốc đã bầu ra tổng thống mới vào tháng 6 năm 2025 và chính phủ Lee Jae-myung đã được thành lập. Sau khi chính phủ mới lên nắm quyền vào tháng 8 năm 2025, Hàn Quốc đã mời Tổng bí thư Tô Lâm của Việt Nam sang thăm cấp nhà nước đầu tiên. Qua đó có thể thấy rằng trong chính phủ mới, Việt Nam vẫn được xem như là một quốc gia quan trọng. 이번 방안을 계기로 2022년 체결한 포괄적 전략 동반자 관계를 내실화하기 위해서 구체적인 공동 성명을 채택했습니다. Nhân chuyến thăm Hàn Quốc lần này, hai bên đã thông qua một số tuyên bố chung cụ thể nhằm củng cố và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện đã được thiết lập vào năm 2022. 베트남의 인프라 및 원전 프로젝트에 한국 기업 참여를 확대하고 인공지능과 재생에너지 등 첨단 산업 및 인재 양성 협력을 강화하고 2030년까지 양국 교역 규모를 1,500달러 달성을 추진하면서 인적 문화 교류를 확대한다는 것입니다. Hai nước sẽ mở rộng sự tham gia của các doanh nghiệp Hàn Quốc vào các dự án hạ tầng và điện hạt nhân tại Việt Nam, tăng cường hợp tác trong các ngành công nghệ cao như trí tuệ nhân tạo và năng lượng tái tạo, cũng như là đào tạo nguồn nhân lực. Đồng thời cũng sẽ thúc đẩy mục tiêu đạt kim ngạch thương mại là 150 tỷ USD vào năm 2030 và mở rộng giao lưu văn hóa con người giữa hai nước. 지금 한국어를 공부하고 있는 여러분에게도 중요한 내용이라고 생각을 합니다. 열심히 공부를 하시기 바랍니다. Đây chắc chắn cũng là một nội dung rất quan trọng đối với các bạn đang học tiếng Hàn đúng không? Hãy cố gắng học tập chăm chỉ nhé.
지난 첫 강의에서 K-pop 데몬 헌터스와 BTS 컴백 공연 주제인 아리랑에 대해서 강의한 것으로 알고 있습니다. Các bạn thấy trong cái buổi trao giải lần trước thì đã có cái nhóm BTS hát bài Arirang. 며칠 전인 3월 21일에 BTS가 서울 광화문에서 컴백 공연을 했습니다. 넷플릭스를 통해서 190개국에 생중계가 되었다고 합니다. 4년 만에 컴백하면서 가장 고민한 것이 내가 누구인가, 우리가 누구인가라는 정체성이라고 합니다. 아리랑을 주제로 정한 것도 그런 이유라고 합니다. Và sau khi BTS comeback, sau khi mà nhập ngũ đến 4 năm, sau 4 năm á, thì cùng với lại cái bài hát Arirang thì BTS đã đứng ở bảng xếp hạng cao ở trên Netflix. Và nhờ cái hoạt động đó mà BTS đã làm cho mọi người trên thế giới biết được rằng cái nhóm nhạc đó là ai, người Hàn Quốc là ai. 지난 3월 15일에는 K-pop 데몬 헌터스가 미국 아카데미 영화제의 장편 애니메이션 상과 주제가상을 받았습니다. 캐데어는 한국의 문화를 소재로 다룬 영화이고 BTS의 공연 주제인 아리랑도 한국 고유의 대표적인 노래입니다. Và ngày 15 tháng 3 vừa rồi thì cái bộ phim K-pop Demon Hunter này cũng đã ra mắt ở trên Netflix, và cùng với lại bài hát Arirang của nhóm BTS đã được mọi người trên thế giới biết tới. 바로 한국의 역사와 문화를 소재로 한 영화와 노래들이 전 세계인들에게 공감을 받고 있는 것입니다. 이번 캐데언 시상식에서 수상 소감을 말한 감독이 이런 말을 했습니다. Và bài hát BTS hát và cùng với là cái bộ phim đó đã được nhận giải thưởng, và qua đây thì các bạn nhìn thấy trên bức ảnh đấy ha, thì mọi người đang nói cái lời cảm ơn trước toàn thể thế giới. 이 상은 대한민국과 전 세계 한국인들을 위한 것입니다. 전 세계에 있는 젊은 감독들, 예술가들, 그리고 음악가들에게 말하고 싶습니다. 당신의 이야기를 들려주세요. 당신의 목소리로 노래하세요. 세계가 당신을 기다리고 있습니다. Giải thưởng này là dành cho người Hàn Quốc và tất cả mọi người Hàn trên thế giới, và với cái nội dung của cái lời cảm ơn đó chính là tôi muốn nói với những cái người đạo diễn trẻ, nghệ sĩ và nhạc sĩ trên thế giới là hãy kể về câu chuyện của bạn, hãy cất lên tiếng hát của bạn bằng chính giọng nói của bạn, và thế giới đang chờ bạn. 여러분 각자가 한국어를 공부하는 목표가 다 다를 것으로 생각합니다. 그런데 한국어를 공부하기 위한 가장 기본적인 것을 먼저 얘기하고 싶습니다. Và tôi nghĩ rằng mọi người đều có mục tiêu học tiếng Hàn khác nhau, nhưng mà tôi muốn nói đến điều cơ bản nhất trong việc học tiếng Hàn. 한국어를 잘하는 기능적인 부분에만 관심을 갖지 마시고 한국의 역사에 대해서 꼭 공부하시기 바랍니다. 한국어에는 한국의 역사와 문화가 담겨 있기 때문입니다. Khi mà mình học tiếng Hàn thì mình đừng có chỉ tập trung vào các cái kỹ năng như là nghe nói, đọc viết, mà các bạn nhất định phải quan tâm đến lịch sử của Hàn Quốc, bởi vì trong tiếng Hàn sẽ chứa cả lịch sử và văn hóa Hàn Quốc. 더불어서 베트남의 역사에 대해서도 꼭 공부하시기 바랍니다. 자신들의 역사를 잘 모르는 사람은 결코 성공할 수가 없습니다. Và các bạn nhất định phải học cả lịch sử của Việt Nam nữa, bởi vì cái người mà không biết lịch sử của nước mình sẽ không thể nào thành công được. 캐데언 감독이 수상 소감에서 말했듯이 결국 이 세상이라는 것은 다양한 역사를 가진 나라들이 함께 만들어가는 것입니다. 그런데 대한민국과 베트남은 특히 역사적으로 중요한 인연을 갖고 있습니다. 지금부터 그 이야기를 하겠습니다. Và như lời đạo diễn của bộ phim hoạt hình Demon Hunter nói là thế giới là được tạo thành giữa các quốc gia có lịch sử khác nhau,
và Việt Nam và Hàn Quốc có mối quan hệ lịch sử rất là có duyên với nhau ha, và từ bây giờ thì bác sẽ kể về cái câu chuyện đấy. 한국과 베트남은 근대의 서구 제국주의 침략 과정에 식민지를 경험한 아픈 역사를 함께하고 있습니다. Hàn Quốc và Việt Nam đều có chung một lịch sử đau thương khi trải qua thời kỳ thực dân phương Tây xâm lược và trở thành thuộc địa trong thời cận đại. 한국은 일본에 의해서 1910년에서 1945년까지 35년간 식민 지배를 겪었고, 베트남은 1884년에서 1945년까지 프랑스의 식민 지배를 경험했습니다. Hàn Quốc thì bị Nhật Bản đô hộ trong 35 năm là từ năm 1910 đến 1945. Còn Việt Nam mình thì đã bị thực dân Pháp thống trị từ năm 1884 đến 1945. 결국 두 나라는 1945년에 독립을 했습니다. 그런데 흥미롭게도 두 나라의 독립운동가들은 서로 상당히 중요한 관계에 있었다는 것을 알 수 있습니다. 대표적인 사례를 들어보겠습니다. Và cuối cùng cả hai quốc gia đều đã giành được độc lập vào năm 1945. Tuy nhiên điều thú vị ở đây là các nhà hoạt động của hai nước lại có mối quan hệ rất là quan trọng với nhau. Sau đây tôi sẽ đưa ra những cái ví dụ tiêu biểu. 먼저 여기서 질문을 하나 하겠습니다. PPT에 있는 두 사람이 누군지 아는 분이 있으면 대답해 주시면 점수를 주겠습니다. Và bây giờ tôi có một câu hỏi là không biết là các bạn có biết được hai nhân vật ở trên PPT đó là ai không? Nếu các bạn trả lời được thì tôi sẽ cho điểm. 아시는 분 있으면 손 들어 주세요. Bạn nào biết được thì mình giơ tay nào. 두 사람 중에 한 분이라도 누군지 아시는 분 있으면 이름을 맞춰 Tụi 주세요. em ba file riêng biệt mà chị. Trong hai người các bạn đoán được một người cũng được. Và cái này là khác mà. 예, 통역하시는 선생님 그 손든 친구에게 발언 기회를 좀 주시기 바랍니다. Đây. Phong trào. Thúy nào. Phong trào hả? Thúy. Dạ em đoán Em gọi là cái file em chia sẻ về cái việc quản lý. một người là Phan Bội Châu ạ. 네, Phan Bội Châu 혹시 맞으세요? 맞으세요? 예, 맞습니다. Không, cái đó là cái sổ tay. Đúng rồi à, thế à? Riêng thì đứa nào làm thì lên nó làm thôi. 저기 그 통역하시는 선생님 지금 대답 맞춘 분 이름하고 이렇게 적어가지고 네. 나중에 점수 매길 때 가산점을 좀 주시기 바랍니다. 네, 알겠습니다. 자, 그럼 계속 이야기를 할게요. Cái file đợi em gửi. Bác sẽ nói tiếp nhé. từ cái file hoạt động 판보이저우는 왼편에 있는 판보이저우는 file tổng mà đánh theo số 근데 베트남 독립운동 제1세대 중에서 대표적인 지도자로 평가받고 있는 사람입니다. 20세기 초반에 동북아시아와 동남아시아 각지에서 개혁적이면서 급진적인 방법을 동시에 구사하면서 베트남의 해방을 위해서 부단히 노력했던 분입니다. Phan Bội Châu được đánh giá là một trong những người lãnh đạo tiêu biểu của thế hệ đầu tiên trong phong trào đấu tranh giành độc lập của Việt Nam thời cận đại. Vào đầu thế kỷ 20, ông đã không ngừng nỗ lực vì sự giải phóng của Việt Nam bằng cách áp dụng đồng thời các phương pháp cải cách và cấp tiến tại nhiều khu vực Đông Nam Á và Đông Bắc Á. 특히 당시 베트남 청년들을 일본에 유학시켜서 인재로 양성하자는 동유 운동을 벌였습니다. 그러자 프랑스가 일본에 항의를 해서 1909년에 일본에서 쫓겨나기도 했습니다. Đặc biệt là ông đã phát động phong trào Đông Du là đưa các thanh niên Việt Nam sang Nhật Bản để du học, để đào tạo nhân tài. Nhưng mà do Pháp phản đối với Nhật Bản cho nên ông đã bị trục xuất khỏi Nhật vào năm 1909 và phải sang Thái Lan. 그 판보이저우는 중국의 광동성에서 베트남 광복회를 조직하는 등 중국 각지에서 독립운동을 이끌었습니다. 결국 1924년에 상하이에서 체포된 후 하노이로 압송돼 사형 선고를 받았습니다. Sau đó Phan Bội Châu đã lãnh đạo phong trào độc lập tại nhiều nơi ở Trung Quốc như việc thành lập Việt Nam, Quang Phục Hội tại tỉnh Quảng Đông. Cuối cùng là ông đã bị bắt tại Thượng Hải vào năm 1924 và bị áp giải về Hà Nội và tuyên án tử hình.
그런데 그의 감형을 요구하는 여론이 높아지자 프랑스 식민 당국은 그를 종신연금 상태로 관리했습니다. 마침내 그는 1940년에 73세의 나이로 숨졌습니다. Tuy nhiên do dư luận yêu cầu giảm án ngày càng tăng cho nên là chính quyền Pháp đã chuyển ông sang quản thúc suốt đời và cuối cùng ông đã qua đời vào năm 1940 và hưởng thọ 73 tuổi. 자, 오른쪽에 있는 또 한 분은 한국의 독립운동사에서 빼놓을 수 없는 분입니다. 안중근 의사입니다. Và bên tay phải của các bạn là một người khởi động phong trào độc lập rất là nổi tiếng của Hàn Quốc, đó chính là An Chung-gun. 여기서 의사는 병을 치료하는 의사가 아니라 목숨을 바쳐서 나라를 지킨 분에게 붙인 칭호입니다. Và ông thường được gọi là An Chung-gun 의사, nhưng mà cái chữ 의사 trong đây không phải là bác sĩ chữa bệnh mà là danh xưng dành cho những người đã hy sinh để bảo vệ đất nước. 안중근 의사는 조선이 일본의 나라를 빼앗기기 직전인 1909년에 침략주의자인 일본인 통감 이토 히로부미를 저격한 분입니다. Và ông An Chung-gun là người đã ám sát Ito Hirobumi là người toàn quyền Nhật Bản mang tư tưởng xâm lược vào năm 1909, ngay trước khi Triều Tiên bị Nhật Bản chiếm đoạt hoàn toàn. 두 분을 나란히 배치한 이유가 있습니다. Có lý do khi mà mình đặt hai nhân vật này đứng cạnh nhau. 판보이저우가 베트남 독립을 위해 후반기에 무장 투쟁을 선택한 배경에 안중근 의사가 있기 때문입니다. Và bởi vì trong cái giai đoạn này, việc Phan Bội Châu lựa chọn con đường đấu tranh vũ trang để giành độc lập cho Việt Nam là có ảnh hưởng từ ông An Chung-gun. 안중근 의사의 이토 히로부미 저격 소식을 접한 이후에 극렬한 무장 투쟁을 강조하기 시작했습니다. Bởi vì sau khi nghe tin ông An Chung-gun ám sát Ito Hirobumi thì ông bắt đầu nhấn mạnh hơn về cái việc là đấu tranh vũ trang để bảo vệ đất nước. 그런데 두 나라의 독립운동은 일방적인 관계만은 아니었습니다. Nhưng mà phong trào độc lập của hai quốc gia là không phải là mối quan hệ một chiều. 판보이저우가 베트남의 독립을 위해 선택한 방법 중에 하나는 프랑스 제국주의의 만행을 고발하는 것이었습니다. Một trong những phương pháp mà Phan Bội Châu lựa chọn để giành độc lập cho Việt Nam là tố cáo những hành động tàn bạo của chủ nghĩa thực dân Pháp. 일본에 있을 때 중국의 양계초라는 사람의 권고를 받고 글을 많이 써서 프랑스의 혹독한 식민 정책 아래 베트남이 처한 공경을 세계에 알리고자 노력했습니다. Khi ở Nhật Bản thì ông đã nhận được lời khuyên từ một người Trung Quốc. Ông đó chính là Lương Khải Siêu. Đó chính là hãy viết thật nhiều để thông báo cho cả thế giới về hoàn cảnh khó khăn của Việt Nam dưới chính sách cai trị khắc nghiệt của thực dân Pháp. 이 권고에 따라서 상해 광지서국에서 1905년 9월에 출판된 책이 바로 그림에 보이는 월남 망국사라는 책입니다. Theo như lời khuyên này thì cuốn sách được xuất bản vào tháng 9 năm 1905 tại Quảng Trí Thư Cục ở Thượng Hải và quyển sách này mang tên là Việt Nam Vong Quốc Sử. 그런데 판보이저우가 쓴 월남 망국사가 1905년부터 당시 한국 사회에 알려지기 시작했습니다. Và quyển sách này do Phan Bội Châu viết đã bắt đầu được biết đến trong xã hội Hàn Quốc từ năm 1905. 그래서 판보이저우의 명성은 당시 한국의 신문을 통해서 1930년대까지 지속적으로 소개되었습니다. 그의 책을 통해서 한국의 독립운동가들이 식민지의 아픔을 공유하면서 독립을 위한 힘을 얻기도 했습니다. Vì vậy, danh tiếng của Phan Bội Châu đã liên tục được giới thiệu trên báo chí Hàn Quốc cho đến những năm 1930. Thông qua quyển sách này của ông, các nhà hoạt động độc lập Hàn Quốc đã chia sẻ nỗi đau của kiếp thuộc địa và cũng có thêm động lực để đấu tranh giành lại độc lập. 흥미로운 것은
한국의 독립운동가 신규식이 쓴 한국혼에 판보이저우가 발간을 축하하는 서문을 실었다는 것입니다. Và điều thú vị là trong quyển sách Hàn Quốc hồn, Hàn Quốc hôn các bạn ha, và được xuất bản năm 1939 do nhà hoạt động độc lập tên là Shin Kyu-sik viết, có đăng lời chúc xuất bản cho Phan Bội Châu. 또한 그가 판보이저우가 중국 항주에서 알게 된 한국의 독립운동가 민피로에게 이런 말을 했다고 합니다. 한국과 우리 베트남은 아시아의 형제국으로 인종과 학통이 같더니 이제는 고통마저 같구나라고 하면서 신규식 선생이 쓴 한국호는 한국 인심에 대한 대사진이라는 평가를 했다고 합니다. Ngoài ra, ông được cho là đã nói với cái nhà hoạt động độc lập của Hàn Quốc tên là Min Pil-ho. Ông quen tại Hàng Châu như sau: Hàn Quốc và Việt Nam chúng ta là những quốc gia anh em châu Á, có cùng chủng tộc và truyền thống học thuật. Giờ đây ngay tại nỗi đau cũng giống nhau, ngay cả những nỗi đau cũng giống nhau. Đồng thời ông cũng đưa đánh giá rằng cuốn Hàn Quốc hồn do thầy Shin Kyu-sik viết là một bức chân dung lớn về tinh thần của con người Hàn Quốc. 이만큼 두 나라의 대표적인 독립운동가들이 서로 식민지로서의 아픔을 공감하면서 독립을 위해 힘을 모은 것을 알 수 있습니다. Qua đó có thể thấy rằng các nhà hoạt động độc lập tiêu biểu của hai quốc gia đã đồng cảm với nỗi đau của kiếp thuộc địa và cùng nhau góp sức cho mục tiêu giành được độc lập. 한 사람을 더 알아볼까 합니다. 베트남의 독립운동사에서 주목할 또 다른 인물이 있습니다. 바로 베트남의 독립운동가 파몽타이입니다. Và bây giờ chúng ta tìm hiểu thêm một nhân vật nữa ha. Trong lịch sử phong trào độc lập của Hàn Quốc có một nhân vật đáng chú ý, đó chính là nhà hoạt động độc lập Phạm Hồng Thái. 자, 여기서 두 번째 퀴즈를 내겠습니다. Rồi, chúng ta câu hỏi thứ hai này. 자, 혹시 왼쪽에 계신 파몽타이라는 분이 어떤 사람인지 설명을 하실 분이 계시면 손 들어가지고 설명을 해주십시오. Không biết là lớp mình có biết ông Phạm Hồng Thái, người bên bức tranh bên trái là ai không? Mình có thể giải thích một ít thông tin về ông được không? Bạn nào biết mình giơ tay ha. Trang biết hả Trang? 계신가요? Thu Trang. 네, 있습니다. 아, 누가 손 들었어요? 네, Thu Trang 학생이에요. 예, em 뭐 nói 대답을 mình Trang nói. 해주시죠. Trang nói đi. Dạ con nghe thấy chưa cô? Cô nghe thấy rồi. Dạ thì theo như em nói tiếng Việt nha cô. Ok. Dạ thì ông là nhà cách mạng đã thực hiện vụ mưu sát toàn quyền Đông Dương ở Quảng Châu, Trung Quốc vào ngày 19 tháng 6 năm 1924. Rồi sau khi mưu sát thất bại, ông đã gieo mình xuống Châu Giang và tự tử. Dạ. Chắc như đó thôi con. 네. Ok. 뭐라고 대답해요? 통역을 좀 해주시죠. 네, 그분은 광저우, 중국의 광저우 1924년에서 농경 사자를 했습니다. 그리고 중국에서 그 한강에서 스스로 죽었습니다. 혹시 맞아요? 예, 중국에서 돌아가신 건 맞습니다. 네. 결정적으로 이분이 예, 거의 맞은 걸로 그렇게 해야 될 것 같습니다. 제가 정확하게 못 알아들어가지고 통역을. 네. 그런데 지금 언뜻 이렇게 말씀하신 거는 그 큰 틀에서는 알고 계신 것 같아요. 점수를 꼭 주시기 바랍니다. 네, 알겠습니다. 통역해 주세요. 점수 준다고. 네. 점수 드린다는 걸 통역을 해주세요. 그분한테. 네, 알겠습니다. Người ta Trang đúng không? 자, 그럼 계속 할게요. Dạ. 자, 파몽타이는 1924년 6월 19일에 프랑스 식민주의의 범죄를 전 세계에 폭로하는 고발장을 작성을 한 뒤에
기자로 변장해서 광저우의 빅토리아 호텔에 잠입해서 연회 중이던 인도 차이나 총독 마르시알 앙리 메를린을 저격하기 위해서 폭탄을 던졌던 사람입니다. Vào ngày 19 tháng 6 năm 1924, Phạm Hồng Thái đã viết một bản báo cáo nhằm tố cáo tội ác của chủ nghĩa thực dân Pháp trước toàn thế giới. Sau đó ông cải trang thành nhà báo, đột nhập vào khách sạn Victoria tại thủ đô tại khu Tô Giới Sa Điền ở Quảng Châu và ném bom nhằm ám sát toàn quyền Đông Dương đang tham gia yến tiệc. 카메라로 위장한 수류탄을 테이블 한 가운데로 던졌는데 안타깝게도 암살 시도는 실패로 돌아갔지만 메를린은 경미한 부상만 입고 살아남았다고 합니다. Và khi mà ông ném cái quả lựu đạn đó thì mặc dù thất bại và bị thương nhẹ nhưng mà ông vẫn sống sót. 파몽타이는 끈질기게 추격당하자 결국은 주라는 강에 뛰어들어서 급류에 휩쓸려서 죽음을 맞이했다고 합니다. Và khi mà bị truy đuổi gắt gao thì ông đã bị kiệt sức và nhảy xuống sông Châu Giang và sau đó bị dòng nước cuốn trôi và qua đời. 여러분 파몽타이가 베트남의 독립을 위해 폭탄을 던졌던 때의 나이가 29살이었습니다. 여러분처럼 20대의 젊은 청춘의 나이대였습니다. 여러분의 오늘을 있게 해준 파몽타이를 꼭 기억하시기 바랍니다. Và khi mà Phạm Hồng Thái ném quả bom vì độc lập của Việt Nam, ông chỉ mới 29 tuổi thôi. Và đó là độ tuổi thanh xuân cũng giống như các bạn hiện nay. Và hy vọng là các bạn hãy nhớ ông Phạm Hồng Thái, người đã góp công tạo nên cuộc sống của hôm nay của các bạn. 그런데 이런 파몽타이가 베트남의 독립을 위해서 폭탄을 던졌던 배경에 앞에서 살펴본 안중근 의사가 있었습니다. Và ở một bài báo của Hàn Quốc thì đã viết như thế này, đó chính là quyết tâm trở thành ông Phạm Hồng Thái là người quyết tâm trở thành anh Trung Quân của Việt Nam. 안중근 의사가 조선을 점령하기 위해 앞장섰던 일본의 통감 이토 히로부미를 저격한 것을 보고 다짐했다고 합니다. Và mình nhắc lại một chút xíu về anh Trung Quân này, chính là cái người mà ám sát cái vị toàn quyền của Nhật Bản mà ban nãy thầy có nhắc tới ha. 나는 베트남의 안중근이 되겠다. Và chính vì thế cho nên là bởi cái sự kiện đó cho nên là ông Phạm Hồng Thái mới quyết tâm trở thành anh Trung Quân của Việt Nam mình. 그는 안중근 의사의 의거를 본보기로 삼아서 제국주의 침략자의 수장을 처단함으로써 민족의 독립 의지를 세계에 알리고자 했던 것입니다. Và với cái tấm gương đó thì ông cũng đã cố gắng để giành được độc lập cho Việt Nam và được cả thế giới biết tới. 한국의 안중근 의사는 프랑스 식민 지배에 있던 베트남 독립운동가들에게 행동하는 지식인의 전형으로 받아들여졌습니다. Và anh Trung Quân của Hàn Quốc đã được coi là nhà hoạt động độc lập, giống như là ở Việt Nam dưới ách thống trị của thực dân Pháp, và được xem như là một hình mẫu của một người tri thức hành động. 흥미로운 것은 파몽타이의 폭탄 투척 사건이 당시 한국 언론에도 소개된 기록이 있습니다. 한국의 동아일보에 바로 이런 기사가 실렸었습니다. Và cái điều thú vị ở đây đó chính là sự kiện ném bom của Phạm Hồng Thái là đã được giới truyền thông Hàn Quốc đưa tin. Trên báo Đông A của Hàn Quốc đã đăng tải bài viết này. 1924년 6월 베트남인 파몽타이가 프랑스의 인도 차이나 총독 마르샬 랑리 메를린에게 폭탄을 투척한 일을 여러 차례 보도를 했습니다. Vào tháng 6 năm 1924, báo chí đã nhiều lần đưa tin về việc người Việt Nam Phạm Hồng Thái ném bom nhằm toàn quyền Đông Dương của Pháp. Toàn quyền Đông Dương nó tên là Marshal Henry Merlin. 그의 7월 7일 기사에는 파몽타이의 이력과 사진을 유서와 함께 공개하며 비분 장쾌한 말이라고 평가를 했습니다.
Trong bài báo ngày 7 tháng 7 năm đó là tờ báo đã công bố tiểu sử và hình ảnh của ông Phạm Hồng Thái cùng với di thư của ông, đồng thời đánh giá đó là những lời đầy bi phẫn nhưng mạnh mẽ. 베트남의 민족이 세계 우위에 완전히 살게 된다면 부천의 아래에서도 감사히 생각하겠노라라고 쓰인 유서를 실었습니다. Và trong di thư có viết là nếu dân tộc Việt Nam có thể sống một cách trọn vẹn trên thế giới thì ở nơi chính suối tôi cũng sẽ mãi biết ơn. 이처럼 두 나라는 근대 시기의 아픔을 함께 공유하면서 힘을 모아 독립을 쟁취한 공감대가 있는 나라입니다. Và như vậy thì hai quốc gia đã cùng chia sẻ nỗi đau trong thời kỳ cận đại và có sự đồng cảm sâu sắc khi cùng nhau nỗ lực giành độc lập. 자, 지금부터는 중근세의 두 나라의 역사를 알기 쉽게 비교해 보겠습니다. Và bây giờ thì mình sẽ chuyển sang việc so sánh lịch sử trung cận đại của hai nước. 대한민국은 지금부터 약 1000년 전에 고려라는 나라가 세워져서 약 500년간 지속되었습니다. 그때 베트남은 리왕조와 쩐왕조가 있었습니다. 리왕조와 쩐왕조가 합쳐서 약 400년간 존재했었습니다. Cách đây khoảng 1000 năm thì Hàn Quốc đã lập nên vương triều tên là Goryeo ha, và tồn tại trong vòng 500 năm. Còn trong cái thời kỳ đó ở Việt Nam thì mình sẽ có hai triều, đó chính là triều Lý và triều Trần, cùng tồn tại trong khoảng 400 năm. 그리고 대한민국은 고려가 망한 후 조선이란 나라가 세워져 또 500년간 지속되었습니다. 이때 베트남은 레왕조와 응우엔 왕조가 있었습니다. Và sau khi triều đại Goryeo sụp đổ thì Hàn Quốc đã thành lập một triều đại mới tên là Joseon trong khoảng 500 năm. Và trong thời kỳ này thì có triều Hậu Lê và triều Nguyễn ở Việt Nam. 이 시기에 두 나라의 관계를 알 수 있는 재미있는 일화가 있습니다. Và trong giai đoạn này có một câu chuyện thú vị nhưng mà giúp ta có thể hiểu rõ hơn về mối quan hệ của hai quốc gia. 베트남의 레왕조 시기인 1592년에 조선에 한 인물이 있었습니다. Và năm 1592 trong thời kỳ triều Lê của Việt Nam, tại Triều Tiên có một nhân vật như thế này. 나이 19살의 이장발이라는 사람입니다. Có một người tên là Lee Jang-bal, 19 tuổi, ở Hàn Quốc. 당시 일본이 조선을 침략하는 사건이 발생하는데 역사에서 임진왜란이라고 부릅니다. Khi đó đã xảy ra sự kiện Nhật Bản xâm lược Triều Tiên và lịch sử gọi cuộc chiến đó tên là Imjin. 임진왜란. 나라가 위태로워지자 이장발은 외아들의 어린 나이임에도 의병으로 전쟁터에 자원해서 나갑니다. Và khi đất nước này lâm nguy, dù là con trai duy nhất và còn trẻ, nhưng mà ông vẫn tình nguyện ra chiến trường với tư cách là nghĩa quân. 결국 그해 6월 10일에 죽게 되는데 마지막 순간에 절명시를 남겼습니다. Và cuối cùng vào ngày 10 tháng 6, ông đã hy sinh và để lại một bài thơ tuyệt mệnh. 한 목숨 바쳐 사직 지킬 생각으로 6월에 군복으로 갈아입었네. Đó chính là với quyết tâm hy sinh tính mạng để bảo vệ đất nước, tháng 6 này khoác lên mình quân phục. 나라 걱정으로 몸이 헛되이 죽으니 어버이 그리워 넋만 홀로 돌아가네. Vì lo cho đất nước mà thân này chết đi, nhớ cha mẹ, chỉ còn linh hồn lặng lẽ quay về. 이 시를 통해서 부모를 그리워하면서도 나라를 위해서 목숨을 기꺼이 바친 그 마음이 느껴집니다. Và qua 4 câu thơ đó, mình có thể cảm nhận được tấm lòng vừa nhớ thương cha mẹ, vừa sẵn sàng hy sinh tính mạng vì đất nước của ông. 그의 정신을 기려서 후세에 충효당이라는 호를 지어 바쳤다고 합니다. Và để tưởng nhớ tinh thần của ông, các cái hậu thế, các cái người đi sau đã đặt cho ông một cái danh hiệu, đó chính là Trung Hiếu Đường. 자, 여기서 세 번째 퀴즈를 내겠습니다. 혹시 이 충효당 이장발이 누구인지 아시는 분 있으면 대답해 주시기 바랍니다.
Vậy thì không biết là có ai biết được cái người tên là Trung Hiếu Đường của ông Y Chang Bay là ai không? 이분에 대해서 들어보신 분이 안 계신가요? Có bạn nào biết không ha? Cái nhân vật mà được mệnh danh là Trung Hiếu Đường, Y Chang Bay là ai? Ý là cái ông Y Chang Bay đó là ai á? Có liên quan đến một nhân vật của người Việt mình. 자, 그럼 계속 이야기를 이어나갈게요. 음. 이장발은 베트남 리 왕조의 후손입니다. 베트남의 리 왕조가 망하고 쩐 왕조가 들어설 때 리 왕조의 왕자였던 리롱뜨엉이라는 사람이 고려로 망명을 합니다. Vậy thì cái người nãy giờ mình nhắc đến Y Chang Bay đó chính là hậu duệ triều Lý của Việt Nam. Khi triều Lý sụp đổ và chuyển sang triều Trần thì có một vị hoàng tử tên là Lý Long Tường đã sang Goryeo tị nạn. 그때가 한국의 역사에서는 고려 23대 고종 임금 때였습니다. Và thời điểm đó trong lịch sử Hàn Quốc đó chính là triều vua thứ 23 của vua Hồ Trung. 이때 고려에 몽골군이 쳐들어왔는데 이용상이 공을 세워서 화산군이라는 칭호를 내려받습니다. Và khi đó quân Mông Cổ tấn công Goryeo, ông Lý Long Tường đã lập được công cho nên là được ban tước hiệu là Hoa Sơn Quân. 바로 앞에서 살펴본 임진왜란 때 19살의 어린 나이에 의병으로 전쟁에 나가 죽은 이장발이 바로 리왕조 출신의 왕자인 리용상의 후손이었던 것입니다. Vậy thì cái người ban nãy mình nhắc đến Y Chang Bay á thì chính là hậu duệ của ông ha, người hy sinh 19 tuổi trong cuộc chiến tranh Imjin. 이처럼 한국과 베트남은 오래전부터 이런 역사적 인연이 있었습니다. Vì vậy cho nên là chúng ta nhìn thấy được Việt Nam và Hàn Quốc có mối quan hệ lịch sử rất là lâu đời. 지금까지 그 이야기에 대해서 혹시 학생들의 그 반응이 그 궁금증이나 반응이 있는지 잠깐 중간 타임으로 좀 얘기를 듣고 가겠습니다. Dạ, xin chào. Không biết là trong cái khoảng thời gian vừa học vừa rồi, mấy phút vừa rồi các bạn có câu hỏi hay có thắc mắc gì không? Có chỗ nào mình cần Dạ em nghe đây ạ. bác giải thích rõ hơn không? 제 이야기가 어려운지 아니면 이해하고 있는지를 한번 확인해 주시죠. Dạ. Có cái chỗ nào mà bác nói hay là cô dịch không hiểu không? Các bạn nói lại, giải thích lại. Ổn hết không về thông tin nãy giờ? Dạ hiểu rồi ạ. Dạ vâng ạ. Em 궁금한 거 아마 없는 것 같은데요. 다 이해할 수 있어요. 다 이해를 하고 있다는 뜻이죠? 네. dạ vâng. 알겠습니다. 그럼 계속 이야기를 이어나가도록 하겠습니다. Dạ. Mình tiếp tục ha. Dạ vâng, ý là em cũng đang định nói với thầy định 자, là 지금부터는 đi xuống thẳng dưới Vĩnh Cửu á thầy. 베트남의 건국 시조와 Giống như vừa 관련된 rồi người ta 이야기를 triển khai trước thì bây 알아보겠습니다. giờ mình đi với Vậy bây giờ mình sẽ qua cái thời cao hơn nữa, đó chính là thời thượng cổ. Ban nãy là trung cận đúng không? Bây giờ là xưa hơn nữa ha, thời thượng cổ. Dạ vâng. 자, 베트남의 대표적인 역사서가 있습니다. 바로 대월 사기전서라는 책입니다. Đây chính là bộ sử tiêu biểu của Việt Nam, tên là Đại Việt Sử Ký Toàn Thư. 후레 왕조 시기에 편찬된 베트남의 공식 편년체 역사서입니다. Và đây là bộ lịch sử chính thức của Việt Nam được biên soạn theo thể biên niên vào thời kỳ triều Hậu Lê. 이 책은 오사련이라는 사람이 중심이 되어서 Còn không thì muốn mà để 홍방일의 역사를 기록한 song 책입니다. ngữ, song ngữ là người biết mình đi. Cuốn sách này là do Ngô Sĩ Liên làm trung tâm biên soạn và ghi chép lịch sử từ thời Hồng Bàng trở đi.
여기서 네 번째 퀴즈를 드리겠습니다. Dạ vâng. Dạ vâng. 호찌민시에 있는 대학교 중에서 베트남의 건국 역사와 관계된 이름을 가진 학교는 어디일까요? Các bạn nghe được câu hỏi không? Trong số các cái trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh, trường nào có tên liên quan đến lịch sử lập quốc của Việt Nam mình? Dạ Văn Lang ạ. Văn Lang Thể Dạ học vâng. trường. Dạ vâng. Để em triển khai. Hùng Bang. 예, Dạ vâng. Bạn 한국대학교 또 Hồng Bang Thể học trường. Dạ Để em, trường Võ Thị Sáu ạ. Võ Thị Sáu sao liên quan đến thời lập quốc được? 통역하는 선생님께서 교수님께서 누가 대답 맞췄는지 체크를 꼭 해주세요. 하셨나요? Bạn nào nãy mới nói Hồng Bàng với lại Văn Lang vậy? Dạ Minh Châu nói Hồng Bàng ạ. Minh Châu, ai nữa nào? Dạ Phương Thảo là Văn Lang ạ. Phương Thảo. 뭐라고 대답을 했습니까? 그 대답하신 분들? 다 적었습니다. 이름. 예, 그러니까 대답을 뭐라고 했나요? Văn Lang Thể học trường 그리고 홍방 Thể học trường. 예, 맞습니다. 자, 그럼 계속 이야기를 이어가겠습니다. 이 대월 사기전설을 보면 베트남의 건국 역사를 알 수가 있는데 대표적으로 5명의 인물이 등장합니다. Khi xem quyển Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, chúng ta có thể hiểu được lịch sử lập quốc của Việt Nam mình. Trong đó mình sẽ có 5 cái nhân vật tiêu biểu. 염제 신농, 제명, 경양왕 녹속, 낭룡군 숭남, 그리고 웅왕입니다. Mình sẽ có đầu tiên là Viêm Đế Thần Nông, thứ hai là Đế Minh, thứ ba là Kinh Dương Vương, thứ tư là Lạc Long Quân và cuối cùng là Hùng Vương. 염제 신농이라는 인물이 있었습니다. Và trong đó cái tên đầu tiên được nhắc tới là Viêm Đế Thần Nông. 그의 3세손인 제명이 지금의 베트남 북부에 와서 무선의 딸과 만나 아들을 낳았습니다. 그가 후에 경왕왕이 된 녹속입니다. Và trong đời thứ ba của ông là Đế Minh đã đến vùng Bắc Việt Nam ngày nay, gặp con gái của Vu Tiên và sinh ra một người con trai, đó chính là Lộc Tục, tên của Kinh Dương Vương sau này, Kinh Dương Vương trước đây. 이 녹속은 또 용왕의 딸과 혼인해서 아들 낭룡군을 낳았습니다. Và ông Kinh Dương Vương đó đã kết hôn với người con gái của Lăng Vương và sinh ra Lạc Long Quân. 바로 이 낭룡군은 어우거를 만나서 100명의 자식을 낳았다고 합니다. Và Lạc Long Quân đã gặp Âu Cơ và sinh ra 100 người con. 그중 장남인 웅왕이 나라를 열었는데 그 나라가 바로 발랑국입니다. Và trong số đó, người con trai trưởng là Hùng Vương đã lập quốc và quốc gia đó được gọi là Văn Lang. 이 시기를 통틀어서 홍방 시대라고 합니다. 여기서 본격적인 베트남의 역사가 시작된 것입니다. Và toàn bộ giai đoạn này mình gọi đó chính là thời kỳ Hồng Bàng. Đây chính là điểm khởi đầu cho lịch sử chính thức của Việt Nam. 결국 베트남은 대월 사기 전설을 보면 염제 신농이라는 분으로부터 시작된 역사입니다. Cuối cùng, nếu mà nhìn vào Đại Việt Sử Ký Toàn Thư thì có thể thấy lịch sử Việt Nam bắt đầu từ nhân vật Viêm Đế Thần Nông. 염제 신농에 대한 기록은 중국의 기록에도 등장하지만 한국에 있는 환단곡이라는 책에서 자세히 알 수 있습니다. Về những ghi chép về Viêm Đế Thần Nông cũng xuất hiện trong sử sách của Trung Quốc, trong đó có thể tìm hiểu chi tiết hơn trong quyển Hoàn Đàn Cổ Ký của Hàn Quốc nữa. 환단고기를 보면 한국의 가장 오래된 나라는 서기전 3897년에 커바란 환웅이 건국한 배달국이었습니다. Và trong cái quyển sử sách Hoàn Đàn Cổ Ký của Trung Quốc, của Hàn Quốc, thì quốc gia của xưa nhất của Hàn Quốc là nước Hề Tai do Hoàng Un thành lập vào năm
3897 trước công nguyên. 지금부터 약 6,000년 전입니다. 대한민국의 역사는 그렇게 아주 오래되었습니다. Và đó là khoảng 6.000 năm trước lịch sử của Hàn Quốc, vô cùng lâu đời. 배달국에는 18명의 환웅이 계셨습니다. Và trong nước Phetai lúc đấy có 18 đời hoàng ung. 참고로 베트남 역사에서 반란국을 세운 웅왕도 18명이 있었다고 합니다. 비슷한 내용이 등장하는 것이 흥미롭습니다. Và có một điều rất là thú vị, đó chính là trong lịch sử của Việt Nam cũng có 18 đời vua hùng, tương ứng với 18 đời hoàng ung của Hàn Quốc. 바로 배달국 시대의 8번째 왕이 안부련 환웅인데 그때 있었던 분이 바로 염제 신농입니다. Và trong thời kỳ Phetai này, vị vua thứ 8 tên là Ampudon, và trong cái thời kỳ của ông có một nhân vật tên là Viêm Đế Thần Nông. 염제 신농의 유적은 지금의 중국 곳곳에 남아 있는데 섬서성 보게시에 있는 사당의 동상 모습입니다. Và di tích của Viêm Đế Thần Nông hiện tại vẫn còn rất là nhiều nơi ở Trung Quốc nữa. Và trong đó có một cái tượng tại một đền thờ ở thành phố tỉnh Thiểm Tây của Trung Quốc. 그분은 동의적으로 지금의 한국인들의 조상 중에 한 분입니다. Và ông ấy thuộc bộ tộc Đông Di, được xem là một trong những tổ tiên của người Hàn Quốc ngày nay. 지금 중국에 염제 신농의 유적이 있는 이유는 배달국 시대에는 그곳이 배달국의 영토였기 때문입니다. Lý do hiện nay di tích của Viêm Đế Thần Nông nằm trên lãnh thổ Trung Quốc là vì vào thời Phetai, khu vực đó thuộc lãnh thổ của nước Hàn Quốc mình. 결국 5,000년 전에 존재했던 염제 신농의 역사로 거슬러 올라가 보면 대한민국과 베트남은 형제 국가인 것을 알 수 있습니다. Và cuối cùng, nếu quay ngược về lịch sử cách đây 5.000 năm, với nhân vật Viêm Đế Thần Nông này thì có thể thấy rằng Hàn Quốc và Việt Nam là hai quốc gia anh em. 끝으로 이 염제 신농이라는 분이 얼마나 중요한 업적을 남겼는지 설명하겠습니다. Và cuối cùng là tôi sẽ giải thích về Viêm Đế Thần Nông, người đã để lại những thành tựu quan trọng như thế nào với việc lập quốc ha. 자, 여기서 5번째 퀴즈입니다. 염제 신농이라는 분에 대해서 내용을 조금이라도 아는 분이 있으면 대답을 해주시기 바랍니다. Không biết là mình có ai đã từng nghe về nhân vật Viêm Đế Thần Nông này chưa? Cho dù là một chút mình cũng có thể giơ tay và nói ha. 이분이 어떤 분인지 이름이나 아니면 뭐 어떤 한 가지라도 들었던 분이 계신가요? Biết mình có biết tên hay là bất cứ thứ gì, điều gì về ông không? Mà anh Nói luôn nha cô. ok. 손을 두 Dạ 번 thưa cô, 드셨네. ông là người dạy dân cày cấy chữa bệnh và trong truyền thuyết thì ông được coi là cội nguồn của vua Hùng. ok. rồi, 그분은 농민들에게 녹는 치는 방법을 가르치고 그리고 지로하는 방법도 가르쳤습니다. 그리고 베트남에서는 부홍의 그 전의 조선입니다. 예, 정확히 맞췄습니다. Bạn đáp đúng rồi ha. 다른 손등분들도 얘기를 잠깐 들어보시죠. Các bạn nào đang giơ tay nữa hả? Dạ em. Ai nhỉ? Dạ Yên à. Uyên, ok. Dạ vâng. Dạ ông được biết đến là ông tổ của ngành nông và ngành y dược ạ. 그럼 그 학생들이랑 의견들이랑 똑같이. 아, 다른 학생 의견하고 똑같다고요? 네. 예. 지금 대답하신 분들에게는 꼭 점수를 매겨주시기 바랍니다. 네, 알겠습니다. 그럼 계속 이야기를 이어가겠습니다. 자, 우리가 살면서 가장 중요한 것이 먹는 것과 아플 때 치료받는 것, 그리고 필요한 것이 있을 때 시장에서 물건을 사는 것입니다.
Vậy thì giống như hai bạn vừa nói ha, ông chính là ông tổ của cái việc ví dụ như là về cái việc ăn uống nè, chữa bệnh và mua sắm khi cần thiết, của những cái việc quan trọng nhất đối với con người. 바로 염제신농은 이 세 가지를 정착시킨 분으로 기록되어 있습니다. Và ông là người được ghi nhận là người đã đặt nền móng cho ba cái điều trên, bao gồm ăn uống, chữa bệnh và mua sắm ha. 중국 호남성 염능현에 가면 염제신농을 농업의 신으로 섬기는 유적지가 있습니다. Ở tại một huyện của tỉnh Hồ Nam Trung Quốc có một di tích thờ Viêm Đế Thần Nông như là một vị thần nông nghiệp. 신농씨는 멧돼지가 땅을 파는 모습에서 착안해서 뇌사라는 농기구를 발명했습니다. Và ông đã lấy cảm hứng từ việc lợn rừng đào đất để phát minh ra công cụ nông nghiệp gọi là lôi tứ. Nó chính là tiền thân của cái máy cày ngày nay. 또한 화전 농법을 가르치고 오곡을 심어서 수렵 시대에서 농경 시대로의 전환을 이끌었습니다. Ông cũng truyền dạy phương pháp canh tác đốt nương, hỏa điền, trồng ngũ cốc và dẫn dắt sự chuyển đổi từ thời kỳ săn bắt sang thời kỳ nông nghiệp. 그래서 염제신농은 흔히 소의 머리를 한 형상으로 묘사되는데 이는 농업을 일으킨 그의 공덕을 상징합니다. Vì vậy Viên Đế Thần Nông thường được mô tả với hình tượng là cái đầu bò đó ha, tượng trưng cho ông cho công lao khai sáng ngành nông nghiệp của ông. 대한민국의 고대 역사 중에 고구려 시대의 벽화를 보면 농업의 신으로 묘사된 염제신농의 모습이 그려져 있기도 합니다. Và trong lịch sử cổ đại Hàn Quốc, trên các cái bích họa thời Koguro thì mình có những cái hình ảnh về Viêm Đế Thần Nông được vẽ như là một vị thần nông nghiệp. 이런 벽화 유물을 통해서 한국에서도 염제신농을 농업의 신으로 숭배한 것을 알 수 있습니다. Và thông qua các cái bức tranh này thì chúng ta vẫn có thể thấy rằng là Viên Đế Thần Nông ở Hàn Quốc cũng được tôn thờ như là một thần nông nghiệp. 베트남은 벼농사와 쌀국수가 유명한 나라인데 그 바탕이 된 농업을 일으킨 분이 바로 대한민국과 베트남의 공통의 조상인 염제신농입니다. Và ở hiện nay Việt Nam mình nổi tiếng với các nghề trồng lúa và phở ha, thì cái đó lấy nền tảng từ nền nông nghiệp và đó chính là công lao của Viêm Đế Thần Nông. Nó có sự liên kết giữa Việt Nam và Hàn Quốc luôn. 자, 이제 그의 두 번째 공덕은 의학의 시조라는 겁니다. Và công lao thứ hai của ông được nhắc đến đó chính là y dược, thủy tổ của ngành y dược. 염제신농은 365가지 종류의 약물 성질을 기록한 신농 본초경을 집대성해서 동양의학의 시초를 세운 분으로 평가받고 있습니다. 현재 한의학을 하는 분들에게는 중요한 서적입니다. Ông đã tổng hợp một quyển sách tên là Thần Nông Bản Thảo Kinh. Trong quyển sách này ghi chép 365 loại dược liệu và được đánh giá là người đặt nền móng cho y học phương Đông. Đây là một tài liệu quan trọng đối với những người nghiên cứu và hành nghề đông y ngày nay. 염제신농은 백성들이 질병으로 고통받는 것을 안타깝게 여겨서 붉은 채찍으로 풀을 내리쳐가지고 독성과 효능을 가려내거나 직접 맛을 보면서 약과 독을 구분했다고 합니다. Và Viên Đế Thần Nông cảm thấy xót xa khi người dân đau khổ vì bệnh tật, cho nên ông đã dùng một chiếc roi đỏ tên là Thòa Pyon để thử nghiệm cây cỏ và phân biệt độc tính và công dụng, thậm chí là trực tiếp nếm thử để phân biệt đâu là độc, đâu là thuốc. 중국 호북성의 신농 가림구에는 지금도 약초 재배의 중심지이자 한의학의 시작점으로 여겨지는데 많은 사람이 그의 지혜를 기리면서 약재 사업을 이어가고 있습니다. Tại khu vực Thần Nông Giá Lâm thuộc tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc ngày nay vẫn được xem là trung tâm trồng dược liệu và nơi khởi nguồn của Đông y, và nhiều người vẫn tiếp tục phát triển ngành dược liệu để tưởng nhớ trí tuệ của ông. 중국 호북성 신농 가림구에는 그분이 의학 발전에 남긴 공덕을 기리기 위해서 거대한 동상을 세워놨습니다. Và cái nơi ở Hàn Quốc đó, nơi ở Trung Quốc đó chính là Hồ Bắc Trung Quốc ha. Và người ta dựng một cái bức tượng lớn để tưởng nhớ những đóng góp của ông đối với sự phát triển của y học. 염제신농의 대표적 이미지를 보면 머리에는 뿔 모양을 하고 입에 약초를 물고 있는 모습을 그린 이유입니다.
Và khi mà mình nhìn vào cái bức tượng này, mình sẽ thấy được Viêm Đế Thần Nông là người được khắc họa với cái cặp sừng trên đầu và trong miệng sẽ ngậm thảo dược. 농경 문화가 정착되면서 농업 생산량이 늘어나고 잉여 농산물이 생겼습니다. Và khi văn hóa nông nghiệp được ổn định, sản xuất nông nghiệp tăng lên thì xuất hiện hiện tượng đó chính là dư nông sản. 이를 서로 교환할 수 있는 시장이 필요해지면서 염제신농이 시장 제도를 처음 열었다고 합니다. Khi đó nhu cầu trao đổi hàng hóa xuất hiện và người ta cho rằng Viêm Đế Thần Nông là người đầu tiên thiết lập hệ thống chợ. 중국 호북성 수주시에 가면 염제신농시가 처음 시장을 열었다고 하는 곳이 있습니다. 바로 시장의 역사가 시작된 여산이라는 곳에 염제신농의 사당을 세워놓고 기리고 있습니다. Và tại thành phố Tùy Châu, tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc, có một nơi được xem là nơi Viêm Đế Thần Nông mở cái chợ đầu tiên. Nơi đó ở tại núi Lệ Sơn và được xem là khởi nguồn của lịch sử chợ. Người ta đã xây dựng đền thờ để tưởng nhớ ông ở đấy. Đền thờ ở cái nơi đó tên là Giò San ha. 주역이란 책에도 염제신농시가 시장을 열어서 천하의 사람들이 모여서 물품을 가져와서 서로 사고 팔게 하였다는 기록이 남아 있습니다. Trong một quyển sử sách tên là Chu Dịch có ghi chép rằng Viêm Đế Thần Nông đã mở chợ và nơi mọi người trong thiên hạ tụ tập và mang hàng hóa đến để trao đổi mua bán. 오늘날 세계는 국가를 넘어서 전 세계가 무역을 하지 않고는 살 수가 없습니다. 이런 무역 경제의 시작이 바로 염제신농이 만든 시장 제도로부터 시작한 것입니다. Và ngày nay thế giới không thể tồn tại nếu mà không có hoạt động thương mại toàn cầu vượt qua ranh giới quốc gia. Chính vì thế nền kinh tế thương mại này bắt nguồn từ hệ thống chợ do Viêm Đế Thần Nông tạo ra. 지금까지 한국과 베트남의 공통의 조상인 염제신농시의 업적에 대해서 살펴봤습니다. Đến đây thì chúng ta đã tìm hiểu được những thành tựu của Viêm Đế Thần Nông, tổ tiên chung của Hàn Quốc và Việt Nam. 자, 그러면 여기서 마지막 6번째 퀴즈입니다. 지금 앞에서 염제신농시에 대해 설명을 했는데 염제신농시의 대표적인 업적 3가지를 맞춰주시는 분에게 점수를 드리겠습니다. Vậy thì qua cái phần mà nãy giờ mình nghe được đó, vậy tóm lại các bạn nhớ được là Viêm Đế Thần Nông là người khởi đầu của 3 điều gì nào? 먼저 손든 분에게 발언 기회를 주세요. Và bạn nào mà giơ tay, bạn nào biết thì mình giơ tay lên ha. 예. Minh Thư. 누구의 손 드셨네? Minh Thư. Dạ là người khởi đầu của nông nghiệp, y học với thương mại ạ. 그분은 y học, nông nghiệp với thương mại hả? Phải không? Dạ đúng rồi cô. 네, 그분은 농업 그리고 의학, 무역 시작하는 분이에요. 예, 맞았습니다. Đúng rồi hả? 다른 분도 대답할 수 있나요? Bạn nào muốn trả lời? 살을 붙여서 대답해도 좋습니다. 다른 분은 안 계신가요? Có bạn nào muốn trả lời nữa không lớp? Mình có cùng ý kiến đúng không? Hay là mình có thể nói thêm cũng được. Thúy Uyên. Dạ không có đâu cô, em giống đi. Em là tim thôi ạ. 다른 의견 없습니다. 예. 자, 그럼 마무리를 짓도록 하겠습니다. 베트남 하노이에 가면 염제신농시의 후손으로 홍광시대를 연 경양왕과 웅왕을 모신 사당이 있습니다. Và nếu đến Hà Nội của Việt Nam thì mình có thể thấy được đền thờ của Kinh Dương Vương và các vị vua hùng, những hậu thế của Viêm Đế Thần Nông, những người đã mở ra thời kỳ hồng bàng. 저도 재작년에 방문해서 깊은 감명을 받았습니다. Và bác cũng đã đến đây thăm vào năm trước nữa và vô cùng xúc động với điều này. 거기에 적힌 구절로 마무리를 하겠습니다. Và bác sẽ kết thúc cái buổi ngày hôm nay bằng những cái câu được ghi tại đó. 경양왕 사당에 써 있는 글귀인데 애국
망망조 나라를 사랑하려면 조상을 잊지 말아야 한다고 했습니다. Và đây là một cái câu được viết lại trên đền thờ của Kinh Dương Vương ha. Đó chính là yêu quốc mạc mằng trồ, ái quốc mạc vong tổ. Có nghĩa là nếu yêu đất nước thì không được quên tổ tiên. 자, 이곳은 또한 웅왕사당인데 웅왕사당 입구에 써 있는 글귀입니다. 글귀가 있습니다. Và ở đây là một cái cổng đền thờ của vua Hùng. Trên đó cũng sẽ có một cái câu như này. 음하사원 물을 마시면서 그 근원을 잊지 말라는 뜻입니다. Cái từ tiếng Hàn đó chính là ha sa won, có nghĩa là uống nước nhớ nguồn đó. 항상 오늘을 사는 우리는 역사를 통해서 과거를 잊지 않고 기억해야 합니다. 그것이 미래를 열어가는 힘이기 때문입니다. Rồi. Và những người đang sống trong hiện tại như chúng ta phải luôn ghi nhớ quá khứ thông qua lịch sử, bởi vì đó chính là sức mạnh mở ra tương lai của mình. 특히 한국과 베트남은 염제 신농 씨를 공통의 조상으로 둔 형제 국가로서 중근세와 독립운동 과정에서도 힘을 함께한 사이입니다. Đặc biệt Hàn Quốc và Việt Nam là hai quốc gia anh em có chung tổ tiên là Viêm Đế Thần Nông và đã cùng đồng hành hỗ trợ nhau trong suốt quá trình Trung Cận Đại và cũng như trong quá trình đấu tranh giành độc lập. 앞으로 여러분이 한국어 공부를 통해서 한국의 역사와 문화를 더 깊이 있게 공부하기를 기원하겠습니다. Và tôi hy vọng rằng trong tương lai thông qua việc học tiếng Hàn thì các bạn sẽ tìm hiểu sâu sắc hơn về lịch sử và văn hóa của Hàn Quốc. 감사합니다. 까먼. 감사합니다. 예, 제가 준비한 강의는 여기까지인데 지금 시간이 한 20분 정도 남은 것 같아요. 혹시 오늘 그 제 강의 중에서 궁금한 질문이 있으면 받겠습니다. Thì bác đã chuẩn bị cái nội dung của cái bài học đến đây ha. Thì mình còn một ít cái thời gian còn lại, không biết là lớp mình có cái vấn đề hay là thắc mắc gì trong buổi học ngày hôm nay không? Dạ không ạ chị ơi. Cô 있습니다. 네, 없다고 합니다. 없어요? 네. 그럼 제 얘기가 다 이해가 된 건가요? Các bạn hiểu hết lời bác nói không? Hiểu hết nội dung đúng không? 아마 예전에 그 학생들이 역사랑 수업이 있으니까 그 오늘 내용도 조금 알고 그리고 선생님을 해주신 것도 좀 이해한 것 같습니다. 예. 알겠습니다. 그러면 그 오늘 제가 준비한 강의는 끝났으니까 질문도 없다고 하면 여기서 마무리를 지을 테니까 지금 통역해 주시는 우리 선생님께서 마무리를 지으시나요? 아니면 도희학 과장님이 마무리를 지으시나요? 네, 네, 감사합니다, 이사님. 네. 네, 고생 많으셨습니다. 오늘 학생들이 아마 잘 들었다고 생각합니다. 오늘 그 재미있고 재미있는 내용이라서 저희 나중에 학생들에게 그 서류를 보내고 그 종합시험 아니면 기말고사 위해 학생들이 아마 열심히 알아보겠습니다. 네, 감사합니다. 지부장님도 오늘 참석해 주시고. 네. 예, 그러면 제일 훌륭한 수업이 일찍 끝나는 거잖아요. 얘기해 주세요 학생들한테. Là bác nói là có phải là cái gọi là cái buổi học mà là xuất sắc nhất là có phải buổi học là kết thúc sớm không? 네, thường là 여러분에게 15분의 시간을 네. 20분의 시간을 절약해 드렸습니다. 네, hôm nay bác đã tiết kiệm được khoảng 20 phút cho các bạn rồi. 네. 예, 그럼 이상 마치겠습니다. 고맙습니다. 감사합니다. 네, 감사합니다. 이사님, 지부장님. 네, 다음에 뵙겠습니다. Các bạn insa rồi xong rồi chúng ta sẽ kết thúc Zoom ạ. Các bạn cảm ơn đi ạ. 감사합니다. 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 네. 감사합니다. 네.